Hello, hôm nay mình mukbang và làm thạch nhá. Mình sẽ đi siêu thị để mua đồ. Lựa chọn kỹ càng, chọn những món là rẻ rẻ thôi. Cái này này, xin lấy một cái này. Nắng, mình sẽ lấy một cái con nắng. Tiếp tiếp mì cay, mình sẽ lấy mì cay nha, mình thích mì cay. Tiếp còn 2 món nữa. Đâu? Cái bánh này rẻ mình lấy rồi. Mình sẽ lấy một cái king ăn cho mắt ngủ. Ok đủ rồi, thanh toán thôi. Đủ mẹ quảng cáo nha, Nắng đi qua chờ khó quảng cáo khăn xong. dù cứ không rồi dòng niềm đau cũng đã trôi hết đi qua bao Chờ quảng cáo năm một anh xíu. với như cầm đầu con tim nỗi không nên lời khi Bỏ thời tóc gian trôi đi. Hãy thử Rồi, được rồi. Tiếp theo mình sẽ múc lên ăn kem trước này. Đó. Tiếp theo là nước ăn cùng cứng. Thì đấy còn vần này. Ngon quá. Mình xem con bài kiểu bài gì. Cái này nó mắt chứ. Tiếp là mình cay. Tiếp được ăn nữa. Ngon quá à. Cơm mắm. Không được nếu mình cay tiếp. Ăn cơm nằm. Ăn món mình cay cả. Cay cay tê tê ngon. Được rồi. Quảng cáo này dễ đẹp. Đấy. Sẽ làm thạch nhé. Chọn để không màu xanh này. Tiếp theo là sữa. Sữa đủ rồi. Quá trời đông. Tiếp theo là vỡ nào ra. Quá trời chicken. Rắc thêm củ. Mày các quảng cáo rồi. So beautiful. Chờ quảng cáo một tí nhé. Rồi. Sắp được rồi. Thì chơi tiếp. Nhằm đến mức hành hạt nhá. Nhôm nhôm. Chúa cạch. Mình bờ. Thơm mùi sữa bò. Chịu nổi luôn. Rồi em đâu đâu. Rồi thì bây giờ mình sẽ
lại bay vào đã phát mình sẽ lấy một cái nhé. Tiếp theo thì mình sẽ lấy một cái bánh vòng là kem đi, kem dưa hấu này, kem quê này, lấy một kiểu ly kem rồi thanh toán Have you ever seen this game before? It looks so fun, right? Everyone has been talking about this viral game for the last 2 weeks. It's getting more popular day by day, but nobody knows the game's name. Everyone claims this game every day, and here is the Wow, cái quảng cáo này đã phải các bạn rất tâm ước chỉ đầu kia sợ kia ra mà yêu cả sao kia là biết rồi một bàn nha người ta mình sẽ mức làm bánh vàng đầu tiên mở và thế này thơm thơm ngon ngon để cái này nấm nó cậu không rau kinh dấu rồi mình sẽ ăn kinh dưa hấu thôi ăn những gì đó sao kinh dưa hấu kinh dưa hấu này mát cảm ngon thơm mùi dưa hấu mình sẽ múc một lần cái món thử ngắt quá à rồi múc bàng mì mì cay quá à. Ăn hết thịt kem này thịt bánh trời ơi còn cái tức quá mà tập game này là tự game tương tự cho bạn nào thích thì chơi nha. Rồi ok bây giờ mình đến là hết rồi, bye bye.